Xin chào mọi người, rất vui vì được gặp lại mọi người trên kênh của tụi mình. Tụi mình vừa đáp chuyến bay từ Mông Cổ qua thẳng Nga luôn rồi. Ra khỏi sân bay Sheremetyevo, Moscow, tụi mình bắt một chiếc xe van trên app Yandex.Go để đi về khách sạn luôn. Ở Nga, nếu đi nhóm đông thì nên bắt Yandex nha, sẽ tiện và hợp lý hơn rất nhiều so với phương tiện công cộng. Sáng hôm sau, tụi mình bắt đầu ngày đầu tiên ở thủ đô Moscow. Tụi mình xem dự báo thời tiết thì mùa thu của cả vùng Moscow năm nay rất là lạ. Nguyên một tháng chỉ thấy toàn mưa và âm u thôi. Nhưng châu Âu mà, âm u một chút thì mới là mùa thu chứ. Thế nên là thôi kệ, cứ tận hưởng cái đã. Những cái hạt dẻ bên vệ đường lá đỏ au và chít quả. Hạt dẻ rụng đầy dưới đất. Cũng mới đầu tháng 10 thôi mà lá phong vàng đã phủ kín mặt đất rồi. Việc đầu tiên tụi mình thử khi tới Moscow đó chính là đi tàu điện ngầm. Tàu điện ở Nga khá cũ kỹ bởi hệ thống tàu đã hoạt động từ thời kỳ Liên Xô. Cho tới nay thì cũng đã gần 100 năm tuổi rồi. Tuy nhiên, những trạm ga tàu thì lại khác nha. Chúng trông vẫn cực kỳ lộng lẫy, không khác gì những cung điện dưới lòng đất. Những cột trụ bằng đá cẩm thạch, những chiếc đèn chùm xa hoa và cả các bức phù điêu tinh xảo. Dưới thời kỳ Liên Xô, người ta coi nghệ thuật không chỉ dành cho giới thượng lưu mà phải thuộc về nhân dân. Vì vậy mà họ đã đem nghệ thuật tới với nơi mà nhân dân hay lui tới nhất mỗi ngày, đó chính là ga tàu điện ngầm. Để mà có thể đi hết những ga tàu điện ngầm đẹp ở Moscow thì một chiếc vlog như thế này chắc chắn là không đủ. Thế nên là tụi mình chỉ ghé qua được một số ga nổi tiếng và gần nhau như là Komsomolskaya, Arbatskaya thôi. Tụi mình còn bị choáng ngợp bởi độ sâu của các ga tàu nữa. Nhìn như thế này thì độ cao cũng phải ngang ngửa tòa nhà 20 tầng chứ không đùa. Ai mà bị tiền đình thì cũng choáng váng đấy. Tụi mình xuống tàu ở ga Alexandrovsky Sad nằm ở trung tâm thành phố. Và từ đây có thể đi bộ tới cung điện Kremlin và quảng trường đỏ. Chuyến đi Nga lần này của tụi mình kéo dài tới 19 ngày lận. Tụi mình đi một vòng nước Nga, bắt đầu từ Moscow, rồi vòng lên tận vùng cực Bắc Murmansk. Sau đó là ghé Saint Petersburg và cuối cùng là quay trở lại Moscow. Vì vậy nên những khung hình ở Moscow trong vlog này được quay ở hai thời điểm khác nhau. Thế nên là nhìn sẽ có chút khác biệt. Nếu mọi người thấy lạ thì thông cảm cho tụi mình nha. Có vẻ như sắp tới Giáng sinh rồi nên xung quanh quảng trường cũng bắt đầu được trang hoàng rực rỡ hơn. Đây là khu vực mua vé tham quan Điện Kremlin. Tụi mình đến sớm nên cũng không đông lắm. Tụi mình thì chỉ tham quan quảng trường nhà thờ thôi nên giá vé là 1.100 rúp, tương đương là khoảng 330.000 tiền Việt. Còn khu vực kho vũ khí thì sẽ là 1.400 rúp. Vé vào cửa được tặng kèm cùng một chiếc bản đồ tham quan khá là xịn sò. Đây là tháp Choiskaya, là cổng chính phía tây của Điện Kremlin và cũng là lối vào phổ biến nhất dành cho khách tham quan. Tận 10 giờ sáng Điện Kremlin mới mở cửa nên là tụi mình cũng chính là những lượt khách đầu tiên của ngày. Từ chân tháp Choiskaya có thể nhìn thấy phố phường đậm chất châu Âu phía bên ngoài. Điện Kremlin là trung tâm lịch sử chính trị quan trọng nhất của nước Nga, nằm ngay trái tim của thủ đô Moscow. Được xây dựng từ thế kỷ thứ 15, Kremlin từng là nơi ở của các sa hoàng, sau này là trung tâm quyền lực của Liên Xô và hiện nay là nơi làm việc của Tổng thống Nga. Bên trong Kremlin là một quần thể khép kín gồm có tường thành, tháp canh, cung điện, nhà thờ cổ và bảo tàng, phản ánh hơn 500 năm lịch sử. Quảng trường bên trong điện thì rất rộng, một số khu vực vẫn còn đang hoạt động như cơ quan chính phủ nên là cấm du khách tiếp cận.
Đi qua cánh cổng này là tới khu vực quảng trường nhà thờ. Quảng trường này là nơi tập trung các nhà thờ chính thống giáo Nga cổ kính và linh thiêng nhất Kremlin. Nơi đây từng là nơi diễn ra lễ đăng quang của các sa hoàng, các nghi lễ tôn giáo quan trọng và đặc biệt là tang lễ của các nhân vật hoàng gia. Các nhà thờ thì đều vô cùng to lớn và trang nghiêm. Những bức tường trắng dày, mái vòm hình củ hành đầy đặc trưng của kiến trúc Nga. Và trên những cánh cửa cổ cũng như là các bức tường đá là các bức tranh sơn tường về Chúa đã tồn tại hàng thế kỷ. Mặc dù rất muốn quay cho mọi người xem thật nhiều hình ảnh bên trong của các nhà thờ, nhưng do quy định hạn chế máy ảnh nên tụi mình chỉ quay được một số khu vực được cho phép mà thôi. Bước vào phía trong các nhà thờ, cảm giác như bước vào một không gian hoàn toàn khác, trầm mặc và linh thiêng nhưng cũng vô cùng ấn tượng. Toàn bộ cột trụ và 4 bức tường đều phủ kín bích họa, ánh lên sắc vàng dưới ánh sáng đèn chùm. Tham quan xong, tụi mình rời ra ngoài điện Kremlin theo lối cũ. Đầu tháng 10 cũng là lúc mùa thu bắt đầu, cây cối cũng dần chuyển màu từ xanh sang vàng. Những bức tường gạch đỏ đồ sộ bao quanh điện Kremlin cũng được tô điểm bởi sắc vàng của cây lá mùa thu. Đang đi dạo loanh quanh thì tụi mình bất ngờ bắt gặp nghi lễ đổi gác tại ngọn lửa bất tử. Mọi thứ diễn ra rất trang nghiêm trong sự tò mò của du khách. Ngọn lửa bất tử vẫn cháy không ngừng, tưởng nhớ những người chiến sĩ đã ngã xuống để bảo vệ nước Nga trong Thế chiến thứ hai. Lúc này là hồi đầu tháng 10, trời đổ mưa nhưng cây cối xung quanh vẫn còn sum xuê lá vàng. Vậy mà chỉ sau 2 tuần quay lại, mọi người có thấy là đám cây đó đã trơ trụi, chỉ còn cành không không? Từ bảo tàng lịch sử quốc gia Moscow, tụi mình đi men theo con đường phía bên hông tòa nhà để tìm tới quảng trường đỏ. Công trình này có tên là nhà nguyện Iberian, một không gian tôn giáo nhỏ nhưng vô cùng linh thiêng, nằm ngay lối vào quảng trường đỏ. Và ngay sau khi bước qua nhà nguyện Iberian, tụi mình bắt gặp một chiếc nhà thờ màu cam nhìn rất dễ thương. Nhà thờ này có tên là Kazan. Và đây chính là quảng trường đỏ, không gian trung tâm quan trọng nhất của Moscow. Còn công trình to lớn này chính là trung tâm thương mại GAM, là trung tâm mua sắm lớn nhất tại Nga, với lối kiến trúc Nga cổ kết hợp với châu Âu. Trước đây, khi chưa chịu sự cấm vận từ phương Tây, nơi này từng tràn ngập các thương hiệu nổi tiếng của thế giới với hàng trăm lượt khách tham quan mua sắm mỗi ngày. Tuy nhiên là hiện tại thì các gian hàng hầu như đều bị bỏ trống và lượng khách tại đây cũng không còn nhiều như trước nữa. Mặc dù vậy thì vẫn có một gian hàng rất đông khách, hàng người xếp hàng chưa tới lượt lúc nào cũng dài đường. Đó chính là quầy kem Marozhnoye. Những que kem ốc quế đủ vị, nhìn rất bắt mắt và vị cũng khá là ngon, không bị ngọt quá đâu. Quay trở lại quảng trường, tụi mình chạy lại check-in cùng với mặt sau của bảo tàng lịch sử quốc gia Moscow. Lối kiến trúc cùng với phối màu đỏ trắng khiến cho công trình này nhìn rất giống một chiếc bánh kem đúng không? Đây là lăng Lenin, được đặt ở vị trí chính giữa của quảng trường.
Còn ngay cạnh đó, có thể dễ dàng nhìn thấy tháp đồng hồ Spasskaya, ngọn tháp biểu tượng nhất của Điện Kremlin. Bởi phía trên tháp là chiếc đồng hồ thời gian chính thức của toàn nước Nga. Và tất nhiên là không thể thiếu được công trình biểu tượng nhất mỗi khi nhắc tới Moscow. Không gì khác chính là nhà thờ Củ Hành rồi. Tên thật của nhà thờ này là nhà thờ Thánh Basil. Nó nằm riêng một góc ở trục phía nam của quảng trường đỏ, nhìn ra bờ sông Moscow. Nhà thờ này được xây dựng vào khoảng giữa thế kỷ thứ 16 nhằm kỷ niệm chiến thắng trước Hãn quốc Kazan. Và công trình này gồm có 9 nhà nguyện nhỏ, mỗi nhà nguyện lại có mái vòm củ hành riêng với màu sắc rực rỡ và hoa văn đa dạng độc nhất. Mọi người thì hay gọi những mái vòm đó là mái vòm củ hành, nhưng mà tụi mình lại liên tưởng tới những que kem nhiều hơn á. Những góc hành lang phía dưới cũng có lối kiến trúc và phối màu phải nói là rất đáng yêu và sặc sỡ. Cùng một địa điểm nhưng chỉ cách nhau 2 tuần thôi mà cây cối xung quanh đều đã khác hẳn. Mặc dù bị cấm vận, nhưng lượng khách du lịch đổ về quảng trường đỏ vẫn rất đông. Vòng ra phía sau nhà thờ, tụi mình phát hiện thấy một góc cực đẹp. Chiếc cây cổ thụ lá vàng ươm này thu hút tụi mình ngay khi nhìn thấy. Những tán lá vàng mùa thu cùng với chiếc lan can cổ kính tạo nên một khung hình đầy lãng mạn và đậm chất châu Âu. Phía xa, cây cối cũng bắt đầu đổ vàng cả một vùng. Quả thực mới chỉ dừng chân ở đây thôi mà tụi mình đã bị xao xuyến bởi vẻ đẹp của mùa thu nước Nga rồi. Chẳng trách ai từng ở Nga cũng đều vấn vương mùa lá vàng cả. Trên đường trở về, tụi mình đi ngang qua một tiệm trà sữa Đài Loan. Thế là cơn thèm thuồng lại trỗi dậy. Bình thường thì tụi mình cũng không phải fan của trà sữa đâu, nhưng mà bởi đã phải nhịn nguyên 2 tuần ở Mông Cổ rồi nên tự dưng lại thấy nhớ. Nhân viên quán này là một bạn nữ người Nga. Mặc dù bạn làm trông không quá chuyên nghiệp đâu, nhưng mà thành quả thì cũng không quá tệ. Một điểm cộng là không bị ngọt nha. Địa điểm thứ hai mà tụi mình đã khám phá tại Moscow là một chiếc công viên nằm khá xa trung tâm thành phố. Lúc này là gần cuối tháng 10 rồi, nhưng mà Moscow vẫn chưa thoát được cảnh âm u. Sau tầm 30 phút ngồi tàu điện thì tụi mình cũng tới được công viên Kolomenskoye. Và ngay khi vừa bước qua cổng công viên, tụi mình đã nhìn thấy ngay công trình độc đáo này. Đây chính là cung điện gỗ của Sa Hoàng Alexei Mikhailovich. Khi nhìn vào cung điện này, tụi mình có cảm giác gì đó rất cổ tích và thần thoại. Toàn bộ cung điện được xây dựng bằng gỗ, không dùng bất cứ đinh kim loại nào cả. Lối kiến trúc Nga cổ đặc trưng với nhiều tháp nhọn và mái vòm. Đặc biệt là phần mái được lợp đều tăm tắp, nhìn giống như một lớp vải cá sặc sỡ. Khác với quảng trường đỏ, ở công viên Kolomenskoye, cây cối lá vàng muộn hơn. Đây là những hình ảnh tụi mình quay vào ngày 22 tháng 10 rồi, nhưng lá vàng vẫn còn rất nhiều và tươi. Bầu trời âm u cũng không thể làm giảm đi độ đẹp của mùa thu tại công viên này.
Công viên Kolomenskoye cực rộng và rất nhiều khu khác nhau. Hôm đó tụi mình đi bộ nguyên cả ngày, tới tối về chân đau rền luôn á. Lang thang về phía bắc công viên, tụi mình bắt gặp nhà thờ Thăng Thiên. Đây là nhà thờ đá đầu tiên tại Nga được làm theo kiểu mái nhọn, chứ không phải là hình củ hành truyền thống, tạo cảm giác khát vọng và siêu thoát đúng như cái tên của nó. Xung quanh nhà thờ này vẫn còn rất nhiều những cây cổ thụ lá vàng ươm, đầy thơ mộng. Đi sâu hơn vào phía trong, tụi mình còn nhìn thấy một nhà thờ nhỏ nữa. Mái vòm của nó trông như một bầu trời đầy sao rất dễ thương. Đây chính là nhà thờ Kazan của công viên này, gắn liền với cung điện Tsar Alexei Mikhailovich, cũng là nơi Sa Hoàng và gia đình dùng làm nhà thờ riêng vào thế kỷ thứ 17. Ra khỏi công viên rồi, tụi mình vẫn bị thu hút bởi một góc thu vàng ngay đối diện cổng. Không biết đây là cây gì mà những tán lá vàng rủ dài xuống gần mặt đất, đu đưa trong gió đầy mềm mại. Không khí xung quanh thì yên bình và nhẹ nhàng đến lạ thường. Trong chuyến đi Nga lần này, có một thứ khiến tụi mình nhất định phải vượt 2.000 cây số để tới được Murmansk, cánh cửa dẫn vào Bắc Cực của nước Nga. Đó chính là để ngắm Bắc Cực Quang. Khi mà nói tới Bắc Cực Quang thì thường người ta sẽ nói tới Bắc Âu hoặc là Iceland. Có lẽ cũng ít ai biết rằng ở Murmansk cũng có thể ngắm cực quang rất dễ và chi phí còn rẻ hơn rất nhiều so với những nơi khác. Lên đến tận Murmansk rồi mà vẫn chưa thoát được bầu trời âm u. Tụi mình nhớ là tụi mình ở Murmansk 3 đêm, để lỡ đêm đầu mà chưa săn được cực quang thì vẫn còn có những đêm khác để bù lại. Thế nhưng mà phải có tới 2 hôm là trời mưa âm ỉ cả ngày rồi. Lúc đó cũng hụt hẫng vô cùng vì không biết là có săn được chút cực quang nào không nữa. Nhưng mà thôi, gác lại chuyện đó qua một bên trước. Tụi mình ghé vào một nhà hàng để ăn tối và thưởng thức một món khá nổi tiếng tại Murmansk. Murmansk là một thành phố biển ở vòng Bắc Cực, nên là hải sản và đặc biệt là cua tuyết là một món đặc sản nhất định phải thử khi tới đây. Nhà hàng này có tên là Tundra, một nhà hàng Nga được review rất cao. Menu món ăn thì rất đa dạng, từ các món Nga, món Âu tới cả món Á và cả các món hải sản của vùng nữa. Tụi mình gọi một vài món như là salad, pizza, súp tôm yum, khoai tây chiên và món chính là càng cua tuyết. Tính ra là cua tuyết ở đây giá cũng không rẻ đâu nha. Tầm 900 rup cho 100 gram, tức là 1 cân thì khoảng 2,7 triệu tiền Việt. Nên là tụi mình chỉ gọi thử cho đủ mỗi người một chiếc càng thôi. Không biết có phải là do cách họ chế biến đơn giản quá không, mà tụi mình cảm thấy cũng không quá ấn tượng. Các món Âu khác thì cá nhân tụi mình thấy rất ngon này. Bữa ăn hôm đó tụi mình 7 người ăn hết gần 21.000 rup, tức là khoảng gần 7 triệu tiền Việt lận. Tháng 10, Murmansk vẫn chưa lạnh hẳn, tuyết vẫn chưa rơi dày nên là ngoài ngắm cực quang thì cũng không có nhiều hoạt động vui chơi gì cho lắm. Tụi mình cũng chỉ book thêm một tour tham quan làng chài ven biển Bắc Cực có tên là Terevka nữa để đỡ chống lịch mà thôi.
TDBK là một làng chài nhỏ nằm cách Murmansk 120 km về phía đông bắc. Nơi này từng vô cùng sầm uất dưới thời kỳ Liên Xô do ngành công nghiệp đánh bắt cá phát triển. Sau khi Liên Xô tan rã, ngôi làng này dần bị bỏ hoang và nay trở thành một địa điểm tham quan cho khách du lịch. Đi qua TDBK khoảng vài cây số, tụi mình ghé thăm công viên quốc gia TDBK nằm bên bờ biển Baren, nhìn về phía bắc băng dương. Công viên này được tạo ra nhằm kiểm soát du lịch và bảo vệ hệ động thực vật vốn đã phải cố gắng thích nghi với sự khắc nghiệt của khí hậu vòng cực, nay còn phải chịu đựng thêm sự bùng nổ của du lịch tại đây. Cảnh quan trong công viên thì rất trống trải, gió thổi còn lạnh cóng cả người, nhưng lại đầy thu hút về thị giác bởi những bãi đá gồ ghề và những thảm rêu xanh trắng lấm tấm. Sau khoảng 20 phút đi bộ, tụi mình tới được một thác nước đổ ra biển Bắc Băng Dương. Cảm giác đứng trước dòng nước lạnh buốt đổ về vùng biển tận cùng cực bắc của trái đất, cảm giác nó thành tựu mà nó kỳ diệu vô cùng. Vòng ra bãi đá trứng, bạn Guy chỉ cho tụi mình đám quả dại trong thảm cỏ. Mùa này thì vẫn còn lại đôi chút, chứ vài tuần nữa thôi là tuyết sẽ vùi hết luôn. Bãi đá trứng này là kết quả sau hàng ngàn năm bào mòn của sóng biển, băng tuyết và gió. Những con sóng biển Bắc cao vài mét cứ vỗ liên tiếp vào bờ, cảm giác vừa hùng tráng mà lại vừa đáng sợ. Tiến lại gần rồi mới thấy kích thước của những viên đá này không hề nhỏ một chút nào nha. Bờ biển Baren vốn đã lạnh lẽo, lại càng trở nên u ám vào một ngày âm u như hôm nay. Quay trở lại làng, tụi mình ghé vào một nhà hàng ven biển để ăn trưa muộn. Đây là nhà hàng duy nhất mở cửa vào mùa này. Nhà hàng này thì có không gian nhà kính với view nhìn thẳng ra bãi biển. Và tụi mình nghe nói là nếu may mắn còn có thể ngắm được cực quang từ đây luôn á. Đồ ăn của nhà hàng này thì chủ yếu là các món Âu chế biến từ hải sản. Vị cũng không quá xuất sắc, nhưng mà giá thì chắc chắn là không hề rẻ rồi. Tối ngày hôm đó, trên đường trở về Murmansk, đột nhiên bạn Guy đổi hướng xe và nói rằng sẽ đưa tụi mình đi săn cực quang luôn, vì khả năng là sẽ có. Tụi mình thì đang từ buồn bã vì thời tiết âm u mấy hôm nay chuyển sang phấn khích tột độ. Điểm dừng xe đầu tiên, mặc dù trời khá là quang nhưng mà vẫn chưa thấy gì cả. Xe lại di chuyển tới điểm tiếp theo và lần này những vệt sáng đã bắt đầu xuất hiện mờ mờ trên bầu trời. Một lúc sau thì những quầng sáng xuất hiện rõ hơn và dày hơn. Đôi lúc chúng còn uốn lượn và phát ra cả viên hồng nữa. Lần đầu được nhìn thấy cực quang, tụi mình đã không thể kiềm chế được cảm xúc, cứ tranh nhau chỉ trỏ khắp bầu trời đêm đầy sao. Bạn Guy nói nếu trời quang mây thì có lẽ cực quang hôm nay sẽ rất rõ. Nhưng mà tụi mình nghĩ với thời tiết này, nhìn thấy được như thế là đã may mắn lắm rồi. Tự an ủi bản thân rằng nhân phẩm của cả nhóm vẫn còn tốt.
Chuyến đi săn cực quang của tụi mình kết thúc vào lúc 2 giờ sáng. Cơn buồn ngủ ập tới khiến tụi mình ngủ li bì suốt cả chặng đường về. Nhưng cảm giác bắt được cực quang lần đầu tiên trong đời thì thực sự vô giá và không thể nào quên. Và như vậy, phần đầu tiên của hành trình khám phá nước Nga xin được phép khép lại tại đây. Hẹn gặp lại mọi người trong những chặng tiếp theo để cùng tụi mình tiếp tục tận hưởng trọn vẹn vẻ đẹp dịu dàng và lãng mạn của mùa thu nước Nga nhé.